Xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Sau khi đọc rất nhiều yêu cầu từ mail và các bạn nên biết là mình đã nhận được rất nhiều mail thì mình đã nhận ra có vẻ như các bạn muốn phân tích một thứ gì đó kinh dị, nhiều bí ẩn, hack não và quan trọng nhất là mới mẻ. Và ở video này thì phân tích game sẽ tóm tắt cho các bạn một câu chuyện kinh dị pha một chút hành động và kịch tính, và đó là tựa game Man of Medan. Trước tiên các bạn hãy nghe hướng dẫn sử dụng video của phân tích game. Và nếu các bạn đã biết rồi thì chúng ta hãy đến ngay với nội dung chính của video nhé. Phát triển bởi Supermassive Game và phát hành bởi Bandai Namco Entertainment. Man of Medan là trò chơi với phong cách point and click, là khởi đầu cho một trong nhiều câu chuyện kinh dị của tuyển tập The Dark Pictures. Cũng giống như Until Dawn, Man of Medan vẫn lấy câu chuyện là một nhóm thanh niên trẻ bị rơi vào một chuỗi các tình huống kinh hoàng và bạn sẽ là người quyết định việc họ sẽ sống hay là chết. Và cũng chính vì vậy mà trò chơi sẽ có rất nhiều hướng và rất nhiều kiểu chết khác nhau. Trong video này mình sẽ tóm tắt cốt truyện theo những lựa chọn tốt nhất và hướng đến ending tốt nhất. Câu chuyện mở đầu vào bình minh tại một bán đảo thuộc Polynesia của Pháp. Một nhóm các bạn trẻ gồm Brad, một anh chàng nhút nhát nhưng thông minh; Alex, anh trai của Brad, có tính cách bất ổn; Julia, bạn gái của Alex, có sở thích phiêu lưu và mạo hiểm; Conrad, em trai của Julia, tính cách của một công tử nhà giàu và cũng có phần ngạo mạn. Cả bốn người đã lên kế hoạch thực hiện một chuyến phiêu lưu đáng nhớ bằng cách thuê chiếc du thuyền trúc Ocmillan của thuyền trưởng Fleet và hướng về phía bắc để khám phá một tàn tích mà theo các tính toán của Brad, tàn tích này là từ Thế chiến thứ hai và nó nằm sâu dưới đáy biển. Sau khi đến được địa điểm lặn thì Brad bị say sóng, và khi Conrad và Julia thăm dò qua camera, họ đã nhìn thấy tàn tích. Đó là một chiếc máy bay của quân đội. Fleet với kinh nghiệm qua nhiều chuyến đi đã khuyên nhóm bạn khi vào bên trong tàn tích, họ không được chạm vào bất cứ thứ gì vì nó sẽ đem lại xui xẻo đến cho họ. Alex và Julia đã lặn xuống và tiếp cận chiếc máy bay. Tại đây họ tìm thấy một tài liệu ghi rằng chiếc máy bay này xuất phát từ trạm không quân Mỹ, đang trên đường tìm kiếm và giải cứu một con tàu bị thất lạc. Cùng lúc đó, Conrad và Fleet khi đang nói chuyện trên tàu thì nhận ra có một chiếc thuyền ngư dân đang tiến về phía họ. Fleet khuyên Conrad không được nói hay hành động dại dột. Chiếc thuyền ngư dân này lướt qua rất nhanh và đã vướng vào dây báo hiệu, đồng thời khiến con tàu ngư dân bị hư hại, và có vẻ như những ngư dân này yêu cầu bồi thường. Conrad đồng ý thực hiện việc đó với thái độ kiêu ngạo qua việc quăng tiền vào những ngư dân. Trở lại với Alex và Julia, trong lúc khám phá và vô tình làm gãy cả khoang điều khiển, một tập tài liệu bí mật lộ ra, và khi cố gắng lấy nó, Alex đã bị một con cá mập vô hại làm cho bất ngờ. Một lúc sau, Alex hỏi cưới Julia ngay dưới đáy biển và cô đã đồng ý. Khi cả hai gần đến mặt biển, Julia nhìn thấy chiếc thuyền của nhóm ngư dân rời đi, đồng thời trên tàu phát ra những ánh lửa lớn. Tìm hiểu tình hình thì đó chỉ là lửa được tạo ra bởi chiếc máy nướng. Julia thông báo rằng cô và Alex đã đính hôn, và buổi tối hôm đó, cả nhóm đã mở tiệc. Trong bữa tiệc, Alex đã lấy tài liệu bí ẩn ra và trên đó có ghi dòng chữ Maturan Gold và tọa độ của một thứ gì đó. Alex nghĩ rằng đây là tọa độ của một con tàu chở vàng đã bị đắm trong Thế chiến thứ hai và lên kế hoạch đến đó vào ngày mai. Nhưng tối hôm đó, một cơn bão đã ập tới. Trong khi tất cả mọi người đang ngủ say thì nhóm ngư dân đã đột nhập lên thuyền và bắt trói tất cả mọi người trừ Brad, do anh đang trốn dưới gầm giường. Từ đây, ta hiểu rằng nhóm người kia không phải là ngư dân mà là cướp biển. Hành động quăng tiền của Conrad đã khiến chúng quyết định bắt cả nhóm để tống tiền. Trong quá trình bị giam, Conrad đã nghĩ ra một kế hoạch để giành lại quyền kiểm soát. Đó là anh sẽ ra ngoài theo đường cửa sổ và khống chế một tên cướp, trong khi Alex và Julia đánh lạc hướng và khống chế tên cướp thứ hai. Từ đó cả nhóm sẽ có thể gây áp lực khiến tên thủ lĩnh phải đầu hàng. Mọi thứ diễn ra khá suôn sẻ và tên thủ lĩnh đã giao nộp súng, nhưng không may khi đang cố gắng nhặt khẩu súng thì Conrad đã bị tên cướp tấn công và cả nhóm cuối cùng vẫn bị bắt ngược lại vào cabin. Vô tình, một trong những tên cướp đã tìm thấy tập tài liệu bí ẩn về Maturan Gold, tin rằng đây là kho báu từ thời Thế chiến. Bọn cướp quyết định hướng thẳng đến tọa độ được ghi trên tài liệu. Khi đến nơi, sau làn sương mù dày đặc lộ ra một con tàu chở hàng bị bỏ hoang. Không một tiếng động hoặc dấu hiệu sự sống phát ra từ nó. Bọn cướp bắt đầu leo lên trên tàu, đồng thời áp giải và giam cả nhóm vào một căn phòng. Tại đó, Conrad đã nghe lén được cuộc nói chuyện giữa những tên cướp và biết rằng chúng đang lùng sục con tàu để tìm kho báu. Nhóm đã họp lại và hiểu rằng họ chỉ có hai lựa chọn. Một là tìm cách trốn khỏi đây, và hai là chờ đợi để chiến đấu với tụi cướp khi chúng quay lại. Conrad đã tìm thấy một ống thông hơi cũ, và lúc này họ quyết định trốn khỏi căn phòng. Khi chạy đến khoang chứa hàng của bon trên, Fritz đã nhìn thấy tên cướp thủ lĩnh đang sở hữu nắp động cơ của chiếc du thuyền trước Ocmillan
và đó là thiết bị cần thiết để thuyền có thể hoạt động. Fleet đã mạo hiểm nhảy xuống chỗ chứa hàng và cố gắng lấy nắp động cơ, nhưng không may cô đã bị bọn cướp bắt được. Alex, Julia và Conrad lúc này chạy lên bon chính. Họ đi qua nhà bếp, đến khoang chứa hàng và khoang y tế. Tại khoang chứa hàng, họ đã tìm thấy một quan tài. Bên trong là hài cốt của một sinh vật giống như người, nhưng xương sống tách làm đôi và có hai đầu. Alex cảm nhận được có điều gì đó kinh hoàng từng xảy ra trên con tàu này. Trở lại với Fleet, khi đang bị áp giải đến bon dưới thì tên cướp đi cùng cô bắt đầu biểu hiện hành động một cách kỳ quặc. Và đáng lẽ phải áp giải Fleet thì cuối cùng hắn lại bỏ cô lại một mình. Khi đi dần đến khoang chứa hàng, Fleet bắt đầu nhìn thấy những bóng ma và những xác chết trên tàu bắt đầu chuyển động. Bị bao vây bởi các xác chết, cô đã vùng vẫy và thoát khỏi chúng, chạy xuống bon dưới cùng của con tàu, chặn cửa lại và nhận ra căn phòng mà cô bước vào hết sức vô lý. Không giống như những căn phòng khác, căn phòng này vô cùng sang trọng và lung linh, đèn đóm đầy đủ. Và khó hiểu hơn là những chiếc bàn tiệc đã được trải khăn trắng cùng với nến đã được thắp sẵn. Đi sâu vào trong, Fleet tìm thấy một quan tài, và khi mở ra thì bên trong toàn là máu. Fleet mở cửa bước ra ngoài hít thở, và khi nhìn lại thì căn phòng sang trọng biến mất, thay vào đó là một căn phòng chứa đổ nát và ở giữa là 3 chiếc thùng gỗ. Bên trong chúng là những túi bột màu vàng, ở ngoài có ghi chữ Maturin Gold. Quay lại du thuyền thuốc Ocmillan, Brad lúc này rời khỏi nơi ẩn nấp. Anh quyết định tiến vào con tàu hoang để tìm những người bạn của mình. Với tâm lý nhút nhát, Brad nhanh chóng tiếp xúc và nhìn thấy những hình ảnh kinh dị, thậm chí là những xác chết chuyển động, khiến anh mất bình tĩnh và rơi xuống khoang chứa bên dưới. Và đây là lúc vô tình Fleet gặp được Brad. Nhưng lúc này Brad tấn công liên tục vào Fleet rồi bỏ chạy. Conrad khi đi cùng Alex và Julia đã bị tách ra, và tồi tệ hơn, anh bị ám ảnh bởi một hình ảnh của một người phụ nữ. Bỗng nhiên người phụ nữ này hóa thành một con quỷ và truy đuổi anh khắp nơi. Nó dồn anh đến đường cùng, đến đỉnh của tháp nước. Trong lúc đối mặt với con quỷ, Conrad chợt thấy một tia sáng, và khi mở mắt ra, đứng trước anh không phải là con quỷ mà là Fleet. Cô đã trấn an Conrad để anh bình tĩnh và thoát khỏi những ám ảnh. Alex và Julia lúc này đang đứng ở khoang chứa số 1, và cả hai đang bị tên cướp cầm đầu săn đuổi. Tìm mọi hướng để chạy trốn, cuối cùng họ cũng thấy được đường ra ngoài. Bất ngờ họ gặp được Conrad và Fleet. Julia nhốt tên cướp bên trong con tàu. Ngay sau đó, Brad cũng chạy tới. Vậy là tất cả mọi người trong nhóm đã hội tụ lại được với nhau. Cả nhóm quyết định chạy đến ẩn nấp vào một căn phòng trên bon tàu. Họ bàn bạc và kể lại những thứ xuất hiện trên tàu. Tất cả mọi người đều nhìn thấy những hình ảnh kinh hoàng và chúng thật đến mức ngay cả bản thân họ cũng không thể cưỡng lại. Fleet đề nghị phải lên kế hoạch thật nhanh trước khi những tên cướp thoát ra. Cô còn đề cập đến việc nếu không có nắp động cơ thì du thuyền không thể khởi động và họ sẽ không rời khỏi đây được. Alex chợt nhìn thấy tín hiệu radio từ radar của con tàu vẫn phát sáng. Nó cho anh ý tưởng sẽ sử dụng hệ thống radio để tìm người trợ giúp. Khi đến được phòng liên lạc, Alex bắt được tín hiệu, nhưng do hệ thống radio quá cũ, nó đang ngưng hoạt động trước khi cả nhóm nhận được phản hồi. Với lối đi mới mà Conrad phát hiện, nhóm quyết định thực hiện kế hoạch mới. Đó là Julia và Brad sẽ đi xuống phòng động cơ để kéo máy phát điện, kích hoạt lại hệ thống radio. Khi xuống phòng máy, Brad nhìn thấy một bóng ma, nhưng Julia lại không thấy. Từ đây, Brad đã hiểu ra rằng không hề có kho báu trên con tàu này, và Maturin Gold là từ dùng để gọi tên một loại vũ khí hóa học. Vũ khí này là một loại hóa chất có xuất xứ từ Trung Quốc, và khi hóa chất này chạm với nước, nó sẽ tạo ra một loại khí độc gây ảnh hưởng tất cả những ai tiếp xúc, khiến họ bị ảo giác. Và những ảo giác này tác động mạnh đến hệ thần kinh, khiến những người lính trên con tàu giết nhau, tự sát, hoặc đơn giản là hoảng sợ tột độ đến mức đứng tim và gây tử vong. Cuối cùng thì cả hai cũng đến được chỗ máy phát điện và kích hoạt nó. Tại phòng liên lạc, ngay khi có điện, radio hoạt động trở lại. Alex cố gắng liên lạc với đội cứu hộ, nhưng kết quả cũng không thay đổi. Hệ thống radio của con tàu đã bị hư hỏng quá nặng. Julia và Brad khi đang tìm cách trở lại cùng với nhóm thì họ đã vô tình nhìn thấy tên cướp cầm đầu đang chói và đâm chết tên còn lại. Hành động và lời nói của hắn biểu hiện rằng tên này cũng đang gặp những ảo giác từ khí độc. Sau khi lẫn trốn và vượt qua tên cầm đầu thì cả hai lại không may gặp ngay tên cướp còn lại. Sau một hồi nói chuyện thì phát hiện ra tên này cũng chịu ảnh hưởng từ khí độc, và bỗng nhiên hắn tự sát. Do quá sốt ruột ở phòng liên lạc, Alex và Fleet đã nhảy xuống để tìm kiếm Brad và Julia. Tên cướp cầm đầu do ảnh hưởng quá mạnh bởi khí độc đã đứng tim mà chết. Alex đã tìm được xác của hắn, đồng thời nắp động cơ cũng ở đó. Sau khi lấy được nắp động cơ, Alex bị một đám chuột bám theo, và vừa bước ra khỏi căn phòng, anh đụng ngay một quái vật hai đầu gớm ghiếc. Chưa kể một con chuột chui ra từ trong người anh. Bối rối không biết phải làm gì, còn quái vật tước dao và đẩy ngã Alex. Khi vực dậy, anh thấy người đứng đằng sau mình chính là Fleet. Vậy là những con chuột và quái vật đều là do anh tưởng tượng ra, và nó đã có thể khiến anh tự hại bản thân, hoặc tệ hơn là giết Fleet. Khung cảnh bình minh xuất hiện, cả nhóm vui mừng gặp nhau trên bon tàu. Fleet lắp nắp động cơ, khởi động đuốc ốc Villain và rời khỏi con tàu kinh hoàng, bỏ lại mọi thứ sau lưng.
Trên đường về nhà, cả nhóm đã có một cuộc nói chuyện sau những sự kiện diễn ra. Họ đã được bài học rằng không nên đánh giá mọi thứ qua tên gọi, vẻ bề ngoài hoặc ngay cả cảm giác. Họ hiểu rằng tâm lý của con người rất mong manh và chỉ cần điều gì đó khiến nó vượt qua giới hạn, mọi thứ sẽ nổ tung. Trong đoạn After Credit, chúng ta sẽ thấy tên cướp bị đâm vẫn còn sống, hắn lẫn trốn trên tàu trong sự điên loạn và khi quân đội đến thì hắn đã giết tất cả. Điều đó khẳng định rằng tử thần sẽ không bao giờ rời khỏi Man of Medan. Và đó là tóm tắt của phân tích game cho cốt truyện của tựa game Man of Medan. Đừng quên bấm lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.